chào mừng các bạn trở lại với kênh youtube của tôi. Đêm buông tình yêu về, tiếng hát nhẹ nhàng, khúc ca ngân vang, dòng nhạc hòa vào, như gió lay nhẹ lòng ta. Bài hát này là khúc ca đẹp nhất, như cảnh hoa khoe sắc, mùa xuân tươi thắm, nỗi nhớ thương, như mưa rơi trên bầu trời. Những giọt mưa rơi, là ký ức không phai mờ. Cuộc tình ngày qua, tan như cơn mưa rào, nhưng trong lòng ta, vẫn còn những thao thức đong đầy những cánh chim về đâu liệu có hiểu những rung động trong tim mỗi người tâm hồn bâm khuâng như chiều thu buồn lá rơi kèm những nỗi niềm lặng trôi dịu dàng mong chờ một ngày tình ta hòa như sương mơ anh và em bước đi trên con đường dài những phút xưa cảm xúc ngất ngây gửi trong bài hát này mãi mãi không phai nhạt dưới bóng chiều tà lòng ta trôi nhẹ nhàng nhớ thương vương vấn như cành cây mềm mại những dấu yêu xưa, nỗi nhớ không phai, trong tiếng hát ngân nga, như lời thầm gọi nhớ, mây trôi bên trời, lòng ta còn đắm chìm, trong bài hát này, gửi chọn biết bao cảm xúc, nắng vàng rọi, ôm sâu vào tim mình, ta mong chờ một ngày, tình yêu không xa cách, dưới chiều buông xuống, cánh chim bay về tự do, tình ta như làn gió, bay về khắp muôn nơi, những phút giây êm đềm, hòa vào vũ trụ lớn, bài hát này sẽ mãi là niềm vui đẹp đừng quên nhấn nút đăng ký và nút like để không bỏ lỡ những video thú vị khác